đã mà chơi về main power, có nghĩa là cục đẩy á, thấy không, thì mình phải chơi cái này. Đó. Quang mà chơi quanh số á thì có tiền, còn không quanh số không có tiền thì chơi quanh cơ cũng rất là ngon ha, các bạn độc đáo luôn. Thì bây giờ mình sẽ giới thiệu cho các bạn cái bộ quanh số này nè, và mình hướng dẫn cho các bạn sửa chữa khi hư hỏng nó luôn nha. Cách sử dụng nó thì dễ lắm, bật nguồn lên thôi nè, bật nguồn lên thôi, rồi echo thì dặn echo lên, mid thì dặn mid lên, music thì nhạc thì dặn lên, lớn nhỏ dặn lên ha. Rồi đây là cái mid music tông, có nghĩa là chỉnh bass chép của cái music, có nghĩa là của nhạc đi vào đó. Rồi cái micro bass chép của micro mình, cái lỗ micro nè, lỗ 1 lỗ 2 nè, chỉnh delay, chỉnh repeat bass, rồi mid bass, thấy không, đây là chỉnh bass chép, chỉnh bass chép với echo đó. Nhưng đặc biệt cái đầu này ở đây á, nó giải mã rất là đẹp, rất là hay, cái tiếng nó rất là đẹp hay trong. Đây là những cái volume mix, và đây là cái nút reverb có nghĩa là cái nút này á, để mà cho cái tiếng ca mình nó nhẹ lên đó, nó đi nhẹ bên trái bên phải đó ha. Rồi bên trong nè các bạn, mình sẽ lướt qua bên trong để nhìn cho kỹ nha các bạn ha. Đây, lướt bên trong nhìn cho kỹ. Rồi mình sẽ phân tích cho các bạn nè. Ở bên sau nè, ở bên sau này ha, thì đây là những cái ngõ vào, ngõ ra thôi. Cái cách sử dụng, cái sử dụng nó là cũng dễ thôi, không có gì khó. Có Bluetooth luôn này ha, mình có thể bắt Bluetooth tại đây luôn nha, nhạc đi vô đây luôn. Rồi đây là những cái nút mà mình chỉnh thêm, chỉnh thêm. Rồi đây là nguồn vào, thì đây nè, cái bộ này là cái bộ nguồn vào, nó vào đây. Đây là cái cục tăng phô biến áp thôi, nó không có xài nguồn sung, nó xài cùng biến áp. Đặc biệt á, cái nguồn sung á, là một cái nguồn rất là tiên tiến, nhưng đối với về âm thanh người ta dùng cái nguồn này á, để cho nó dễ bị âm thanh nó trung thực hơn hay sao đó. Nhưng mà nhà thiết kế người ta thiết kế hầu như âm ly người ta dùng cái nguồn biến áp là nhiều. Thì bây giờ đi ra đây á, thì nguồn này á, đi ra đây á, là nó gồm có 3 loại nguồn ha. Nguồn 5V và nguồn cộng trừ 12V. Nguồn cộng trừ 12V á, là dùng để nắng qua hai con này nè, 7812, 7912, để cung cấp cho cái dàn này, cái dàn mà khuếch đại này nè. Giờ mình bấm lên cho các bạn xem nè. Đó, đây là những con khuếch đại ha, cái con khuếch đại thực toán 004 200. Rồi nhạc nó đi vào đây, thì cái máy này nó thường xuyên hư hỏng, là có nghĩa là nó không có nguồn thì nó cũng không có hoạt động nha các bạn, tê liệt hết. Thì cái nguồn đây nè, ở đây nó gồm có cái con này các bạn nhìn thấy nè, 7812 và 7912 ha. Mấy con này là các bạn nhớ chú ý nè, 79 này ha, 7912 nè và 7812, để nó biến điện ra. Và các cách đo như thế này, các bạn chọt cái đồng hồ các bạn đo ha. Thì 7812 thì chân vào là chân 1, chân giữa là chân ra. Nè các bạn nhìn thấy nè, cái cầu diode này nè, cái cầu diode này nè, đó là những cái cầu diode nắng điện. Khi nó không ra điện hoặc là nó chập cái cầu diode nó cũng bị hư nữa nha các bạn ha. Còn cái tụ này là hai cái tụ lọc nguồn đối xứng 12V cộng trừ 12V. Thì thường á, là ở đây á, nó ra AC đó là khoảng 12V thôi, nhưng mà nó ra tụ lọc ra lên 17V nè. Đó, như vậy thì nó dùng con 7912 và 7812 nó lọc, nó ổn định điện áp lại là hai con này. Rồi ngoài ra thì nó có một con 5V nữa nè các bạn, 5V. Con này quan trọng nha. Cái con này á, các bạn y như cái con 7812 thôi. Con này chân vô nè, chân giữa là chân mát nè, chân ra nè. Ở ngoài á, là 18V, nó qua con điện trở nè, để nó cản lại bớt dòng. Và đo ở bên kia là phải 5V, đúng 5V để cung cấp cho con vi xử lý nha. Ở đây là con này là cái con xử lý về tín hiệu ánh sáng đó, tín hiệu digital ánh sáng đó, để con này xử lý nè. Bởi vì cái này nó rất là hay nha các bạn ha, và nó cùng giải mã được cái tín hiệu Bluetooth luôn nè. Nó có cái này các bạn nhìn thấy là trên bo nó có cái đồ, cái giống như cái anten gì đó, nó là gì đó. Rồi tiếp tục nó sẽ giải mã và lo qua lọc bắt chép, nó sẽ qua là mạch lọc bắt chép lại chỗ này. Xong rồi các bạn thấy hai cái con này nè, đó, để mình zoom lại nè, hai cái con này nè các bạn thấy nè, nhìn kỹ nè, đó các bạn nhìn kỹ không, thấy không? Cái con này á là cái con gì các bạn biết không? Hai cái con này xử lý echo nha, echo. Đó, cái con này là T62M0000.
2 con. Bình thường cái máy âm ly của mình là dùng có một con một thôi đó, hoặc là cái con này là con dán nè, nó có một loại con đó là cái con cái chân cắm lớn nha, chân cắm lớn. Thì cái con này nó là số chân đó nè, rồi cái con này là 24 chân đó. Ở đây á là những cái con điện trở này nó cũng dễ bị nóng hay là bị hư. Nếu con chở này mà bị nóng bị hư á, bị nóng lên á, các bạn hãy chú ý là cái tầng sau nó bị chạm nha các bạn. Tầng sau nó bị chạm nên nó kéo dòng nhiều quá thì nó sẽ bị nóng lên, nên người ta làm con điện trở này nó cao lên được, nó không bị cháy bo. Thì 2 cái con này là 2 con xử lý. Ok, bây giờ nè các bạn thấy nè, đặc biệt á, cái chân số 17 18 á, là các bạn cắm một que dưới mát một chân này á, là các bạn đo nó cái giật á, là cái con này còn sống nha các bạn ha. Còn nếu không là cái con này nó đã bị đi bụi rồi nha các bạn. Nhớ nha, chân số 17 chân số 18 là 2 cái chân đó là cái chân chỗ này nè, 17 18 này con này là 24 chân nha các bạn, 24 chân đó. Thì 2 cái con này là cái con để mà dùng đó. Thì cái con này á, nó sẽ là cái con Electro, nó sẽ phết đại qua bên đây. Bên đây thì những cái con này là những con này y chang như con này cũng nè, nó mã số nó y chang luôn các bạn, dễ kiếm lắm. Con này dễ kiếm lắm, nó hư cũng dễ kiếm luôn ha. 004 023 ở đây cũng vậy nè đó, 004 023 còn là phát nó y như là nó khuếch đại thực toán giống như là con 4558 nha các bạn đó, nhưng mà nó có nhiều cái cổng vô và ra thôi. Rồi đây là cái bộ này là cái bộ chống hú ha. Rồi bộ chống hú nói chung là nó kết nối để chống hú. Thì ở đây là nó làm hoàn chỉnh rồi, ít có hư xảy ra trường hợp đó, nên mình nói những cái chỗ hư thôi. Thì cái con này là mới cái đo nó ra không có ra sung chân 17 18 là nó hư nha. Rồi vậy thì chỉ vậy thôi, đơn giản thôi. Và có khả năng hư thì các bạn mua sữa này, mua con này về. Nhưng mà cái con này á, kỹ năng là các bạn phải luyện kỹ năng, đó nghĩa là vuốt chân đó rồi khử nó lên nó dễ ha, khò nó này kia đó, chứ nếu không thì mình sẽ khó mà thay nó nha các bạn ha. Rồi giờ mình sẽ bắt lên quýnh thử cho các bạn xem nhé. Đây là cái nút đề chỉnh nè, đây là cái van cơ nha các bạn ha. Rồi các bạn nào có nhu cầu mua cái van này thì khoảng 1,5 triệu nha, 1,5 triệu, mình mua 1,5 triệu thôi. Rồi bye bye.